QFair 2025 đã diễn ra thành công rực rỡ. TLC Compressor hân hạnh đồng hành cùng quý khách hàng và đối tác để mang đến những giải pháp đột phá về công nghệ máy nén khí. Với chủ đề đổi mới và hiệu suất vượt trội, TLC Compressor mang đến những sản phẩm và giải pháp tiên tiến, giúp tối ưu hóa quy trình sản xuất và tiết kiệm năng lượng. Những khoảnh khắc đáng nhớ tại QFair 2025 là minh chứng cho sự tin tưởng và hợp tác bền chặt giữa TLC Compressor và quý khách hàng. TLC Compressor xin chân thành cảm ơn sự ủng hộ của quý khách hàng và đối tác. Hẹn gặp lại tại những sự kiện tiếp theo.